Cách tự tay làm một viên đạn có giá trị sưu tầm ngay tại nhà. Trước tiên, bạn cần chuẩn bị một thanh đồng vàng 16mm và một thanh đồng đỏ 10mm. Tiếp theo, đặt thanh đồng vàng 16mm vào bàn kẹp của máy tiện, sử dụng mũi khoan để khoan lỗ đầu đạn. Độ sâu của lỗ chỉ cần chiếm 1/3 chiều dài viên đạn. Sau đó, sử dụng thanh đồng đỏ 10mm, kiểm tra lại kích thước lỗ xem đã chuẩn chưa. Tiếp đến, tiến hành tạo hình vỏ đạn. Thợ chỉ cần dùng dao tiện để tạo hình vỏ theo hình dạng viên đạn. Sau khi hoàn thành tạo hình vỏ đạn, để trông đẹp hơn, cần sử dụng giấy nhám để mài bóng mài bề mặt vỏ đạn cho đến khi sáng bóng. Sau khi mài xong, tiến hành cắt vỏ đạn ra khỏi thanh đồng vàng. Lúc này, chúng ta đã có một mô hình vỏ đạn. Do đạn còn có phần hạt lửa ở đáy, nên tiếp theo, thợ sẽ tiện ra phần này. Khi phần hạt lửa hoàn tất, vỏ đạn đã được gia công xong. Bây giờ sẽ tiến hành làm đầu đạn. Đầu tiên, cố định thanh đồng đỏ trên máy tiện và dùng dao tiện để tạo hình đầu đạn. Sau khi mài nhẵn bề mặt đầu đạn, bạn có thể cắt nó ra khỏi thanh đồng đỏ một cách cẩn thận. Tiếp theo, thợ sẽ thêm keo chuyên dụng vào bên trong vỏ đạn, sau đó gắn đầu đạn vào. Như vậy là viên đạn đã hoàn thành. Để tăng giá trị sưu tầm, tiếp theo cần tiến hành đánh bóng kỹ lưỡng, loại bỏ hoàn toàn các gờ nhỏ trên bề mặt. Đến đây, một viên đạn có giá trị sưu tầm đã hoàn thành. Do ô tô ở Pakistan chủ yếu là nhập khẩu, nên giá phụ tùng xe hơi luôn ở mức rất cao. Vì vậy, một xưởng nhỏ ở Peshawar, Pakistan đã quyết định sử dụng kỹ thuật đúc khuôn truyền thống để chế tạo trục khuỷu. Điều này không chỉ mang lại việc làm cho người dân địa phương, mà còn giúp trục khuỷu có giá rẻ hơn hàng nhập khẩu tới 1/3, được các chủ xe địa phương rất ưa chuộng. Thợ đang chế tạo một khuôn đúc cho trục khuỷu. Trước tiên, họ đặt mẫu trục khuỷu vào trong một bộ phận cố định để tránh cát khuôn dính vào khuôn mẫu. Họ thoa một lớp bột tao lên bề mặt, sau đó họ lắp một khung sắt xung quanh làm khung khuôn. Tiếp theo, đổ đầy cát khuôn vào trong khung khuôn đã chuẩn bị. Để đảm bảo không có khoảng trống nào, thợ đúc đi chân trần, dùng trọng lượng cơ thể để nén chặt mọi góc cạnh của khuôn. Do khuôn đúc có hai phần trên và dưới, họ cần đào thêm vài hố nhỏ để định vị phần khuôn trên. Sau khi chừa chỗ cho miệng rót, họ lại rắc thêm một lớp bột tao để tránh cát khuôn dính vào nhau. Sau đó, lắp khung bên ngoài vào khuôn cát, tiếp tục đổ đầy và nén chặt cát khuôn. Nén chặt cát khuôn là bước rất quan trọng, giúp khuôn cứng chắc hơn, cũng giúp giảm thiểu lỗ khí trong quá trình đúc. Khi đổ sắt nóng chảy sẽ tạo ra nhiều khí, để tránh khuôn bị nứt khi đúc, thợ cần chừa hai lỗ thoát khí. Lúc này, khuôn đã được hoàn thiện. Tiếp theo, thợ dùng súng phun để sấy khô khuôn, mục đích là loại bỏ hơi nước và các chất bay hơi. Điều này ngăn khuôn nứt khi đổ kim loại. Sau khi sấy khô, hai nửa khuôn được ghép chính xác. Bây giờ chỉ cần chờ đổ sắt. Trong lúc đó, ở phía bên kia nhà xưởng, thợ đang thêm nguyên liệu vào nồi hơi. Những nguyên liệu này thường là phế liệu cơ khí, xe cũ hoặc các sản phẩm kim loại bỏ đi. Sau 2 giờ, phế liệu đã tan chảy thành sắt lỏng. Thợ điều khiển hệ thống thủy lực để nâng lò nung lên. Sắt lỏng được dẫn vào máng đặc biệt. Sắt lỏng trào ra từ lò như rồng phun lửa. Thùng chứa sắt lỏng được đưa cẩn thận tới khu vực đúc. Sắt lỏng chảy từ từ qua máng dẫn vào khuôn. Thợ theo dõi cẩn thận dòng chảy của sắt trong khuôn, đảm bảo sắt lỏng được phân bổ đều trong khuôn. Sau khi hoàn tất việc đúc, trước khi sản phẩm nguội hoàn toàn, thợ bắt đầu tháo khuôn khi còn nóng. Nếu chờ đến khi nguội hoàn toàn mới tháo, có thể khiến sản phẩm bị biến dạng hoặc dính vào khuôn. Sau quá trình đúc, trên bề mặt trục khuỷu vẫn còn nhiều gờ thừa. Những gờ này không đạt tiêu chuẩn vận hành. Vì vậy, trục khuỷu sẽ được cố định vào bàn kẹp của máy tiện để gia công chính xác. Dù ở đây không có máy tiện CNC hiện đại, nhưng nhờ cách bố trí linh hoạt, mỗi thợ chỉ gia công một phần trục khuỷu, giúp khắc phục hạn chế về thiết bị. Phương pháp này bù đắp cho việc thiếu máy móc hiện đại. Trong suốt quá trình gia công, thợ sẽ giám sát chặt chẽ kích thước của từng bộ phận, sử dụng công cụ đo lường để so sánh chính xác, đảm bảo không có sai sót ở bất kỳ công đoạn nào, bảo đảm độ chính xác và chất lượng của trục khuỷu. Sau khi hoàn thành gia công sơ bộ, trục khuỷu sẽ được chuyển sang máy tiện đồng bộ ngoại vi. Máy này cho phép trục khuỷu xoay quanh trục của chính nó. Do trục khuỷu có quán tính lớn khi quay, thợ phải hết sức cẩn thận trong quá trình gia công, tránh để trục khuỷu dịch chuyển hoặc bay ra ngoài vì quán tính. Sau khi hoàn thành công đoạn này, vì trục khuỷu sinh ra nhiều nhiệt trong quá trình hoạt động, cần tạo lỗ dầu để bôi trơn tốt hơn. Thợ sẽ khoan các lỗ dầu trên trục khuỷu. Trục khuỷu được cố định trên một bàn khoan nghiêng 45 độ, dùng máy khoan bàn để khoan lỗ định vị chính giữa khuôn, nhằm đảm bảo dầu bôi trơn trục khuỷu đầy đủ, giúp nó hoạt động tối ưu trong động cơ.
Sau khi gia công xong các lỗ dầu, thợ tiếp tục khoan lỗ bắt vít ở đầu bánh đà của trục khuỷu. Quá trình này cũng được thực hiện bằng khuôn định vị chuyên dụng, đảm bảo các lỗ được khoan ra đều đạt tiêu chuẩn sử dụng. Sau khi khoan xong các lỗ, người thợ lập tức thay mũi taro, bắt đầu công việc tạo gen, mục đích là để đảm bảo có thể lắp chặt bánh đà sau này. Sau khi hoàn thiện các lỗ, trục vẫn còn khá thô ráp sau khi tiện và không đáp ứng được yêu cầu quay tốc độ cao của trục khuỷu. Vì vậy, cần cố định trục khuỷu vào máy phay để thực hiện mài chính xác từng trục. Trong quá trình này, người thợ phải đo đạc liên tục để đảm bảo đường kính trục đạt yêu cầu sử dụng. Sau khi hoàn tất việc mài, lúc này toàn bộ trục khuỷu đã được hoàn thiện. Tiếp theo, chỉ cần đóng gói và bán ra thị trường. Thật sự đáng khâm phục. Xin dành lời khen cho tay nghề xuất sắc của những người thợ Pakistan. Nửa trục đã gãy nát thế này mà vẫn dám mang đi sửa. Nếu ở trong nước thì chắc chủ tiệm đã mắng bạn rồi, nhưng may là ở Pakistan, nơi mà mọi thứ đều có thể sửa chữa. Người thợ ở đây bảo với tôi rằng đây chỉ là chuyện nhỏ, chỉ cần 2.000 rupee là có thể sửa xong và còn bảo hành nửa năm. Những trường hợp nứt trục thế này không thể dùng keo để dán lại, vì vậy người thợ quyết định dùng phương pháp ghép nối để sửa, nhưng nếu chỉ hàn lại thì độ bền sẽ không đạt yêu cầu. Vì vậy trước khi sửa, người thợ dùng thước đo để xác định chiều dài ban đầu của trục, nhằm tính toán kích thước chính xác khi ghép nối. Sau khi xác định được kích thước, người thợ tìm một đoạn thép tròn bỏ đi, dùng đoạn thép này để bù vào phần bị thiếu. Kế hoạch sửa chữa đã hoàn thành. Đầu tiên, cố định phần mặt bích vào mâm cặp của máy tiện. Sau đó, tiện phẳng bề mặt đầu trục. Với những trục ghép nối như thế này, người thợ không chỉ phải đảm bảo hai phần đồng tâm và cùng trục, mà còn phải dựa vào kinh nghiệm gia công trước đây, tiện ra các chốt lồi dùng để ghép nối trên trục. Khi đường kính ngoài của chốt lồi đạt chuẩn ghép nối, để tăng cường độ kết nối giữa hai phần, bề mặt chốt lồi cần được tiện thêm gen ngoài. Người thợ điều khiển thuần thục mũi dao tiện gen. Lúc này, trên trục đã hoàn thành việc tiện gen. Sau khi gia công xong phần mặt bích, tiếp theo là xử lý phần thép tròn dùng để ghép nối. Vì phần mặt bích đã được tiện sẵn chốt lồi để ghép nối, nên cần khoan lỗ trên thanh thép tròn. Đường kính trong của lỗ phải khớp với đường kính ngoài của chốt lồi. Người thợ dùng nhiều loại mũi khoan khác nhau để mở rộng lỗ nhiều lần. Sau khi xác định được độ sâu của lỗ khoan, tiếp tục dùng mũi dao doa để cắt chính xác hơn. Để đảm bảo độ chính xác trong từng bước, người thợ kiểm tra đường kính lỗ bằng thước kẹp sau mỗi lần cắt, nhằm tránh sai sót về kích thước. Khi đường kính lỗ khớp với đường kính ngoài của trục, do chốt lồi trên mặt bích đã được tiện gen sẵn, nên thanh thép tròn cũng cần tiện gen trong tương ứng. Để dễ quan sát quá trình tiện gen, người thợ bôi sơn đánh dấu lên bề mặt tiếp xúc. Mục đích chính là để quan sát bước gen, tránh sai khác về bước gen làm ảnh hưởng đến việc ghép nối trục. Sau khi hoàn thành tiện gen, người thợ bắt đầu kiểm tra gen mới được tiện. Hai phần trục xoay vào nhau rất mượt mà. Điều này cho thấy tay nghề của người thợ đạt độ chính xác tuyệt đối. Tiếp theo, dùng mỏ lết siết chặt hai đầu với nhau. Quay máy tiện để kiểm tra độ đồng tâm của toàn bộ trục. Sau khi xác nhận không có lỗi, có thể tiến hành hàn. Vì trong quá trình gia công đã chừa sẵn khe hàn, nên việc hàn sẽ không gặp trở ngại. Người thợ chỉ cần gõ bỏ xỉ hàn sau mỗi lớp hàn. Điều này giúp giải phóng ứng suất hàn và ngăn ngừa tạp chất trong mối hàn. Sau khi hoàn thành hàn đắp, người thợ phải chỉnh hình thép tròn cho đúng kích thước của trục. Vì vậy, cần tiến hành tiện giảm vật liệu. Trong quá trình này, thợ thường xuyên đo đạc để tránh tiện quá tay làm ảnh hưởng hình dáng tổng thể. Do cần ghép nối với đoạn trục khác, nên người thợ cũng phải chừa sẵn chốt lồi để ghép nối. Quy trình tiện này tương tự như trước đó, nên không cần giải thích chi tiết thêm. Sau khi hoàn thành chốt lồi, thì phần mặt bích đã được xử lý xong. Tiếp theo, người thợ sẽ cố định đầu có rãnh then vào mâm cặp máy tiện và dùng dao tiện gen để làm phẳng bề mặt. Vì phần mặt bích đã được chừa sẵn chốt lồi để ghép nối, nên cần khoan thêm một bậc phụ trên trục để ghép nối. Sau đó, dùng mũi khoan xoắn để mở rộng lỗ. Để đảm bảo hai đầu trục có thể khớp với nhau, người thợ dùng thước đo chính xác để đo đạc và so sánh bằng calip. Tiếp theo, dùng dao doa để gia công chính xác lỗ bên trong cho đến khi đạt đúng kích thước yêu cầu. Sau khi hoàn thành việc tiện lỗ, có thể tiến hành ghép nối hai đầu. Trục đã được ghép nối thành công. Vì độ chính xác của người thợ rất cao, nên không thể dùng tay để đóng nó vào đúng vị trí. Vì vậy, phải dùng máy ép thủy lực để ép nó vào vị trí chính xác. Sau khi ghép nối xong, người thợ cố định trục lên máy tiện, quay máy để kiểm tra độ đồng tâm của trục và đo chiều dài tổng thể bằng thước. Sau khi xác nhận không có sai sót, có thể tiến hành hàn. Với sự khéo léo của người thợ, mối ghép cuối cùng đã được hàn hoàn chỉnh.
Tuy nhiên, sau khi hàn xong, bề mặt của trục vẫn chưa phẳng. Người thợ tiếp tục dùng dao tiện để cắt gọt chính xác và làm phẳng các phần nhô ra, khôi phục lại hình dáng ban đầu của trục. Vì đầu trục cần phải vặn thêm đai ốc, người thợ đã tiện thêm gen trên trục. Vậy là quá trình sửa chữa trục gãy này đã hoàn thành. Bạn thấy kỹ thuật của người thợ Pakistan thế nào? Nếu thang điểm là 10, bạn sẽ chấm bao nhiêu điểm?